chào tất cả các bạn. Cách tốt nhất để khám phá đất nước Tonga này là thuê một chiếc xe để lái xung quanh đảo. Ở đây thuê xe rất là đơn giản và khá là rẻ, chỉ có 70 đô một ngày. Chúng ta đang ở trên cái đảo chính của Tonga và đây là cũng hòn đảo lớn nhất ở đây. Và để lái xung quanh cái đảo này thì chúng ta chỉ cần 3-4 tiếng đồng hồ thôi, do vậy mà rất là đơn giản. Chỉ có điều là ở đây người ta lái xe bên trái, do vậy mà phải mất khoảng vài phút để có thể quen được cái cách lái ở đây. Rác thải ở Tonga cũng là một vấn đề rất là lớn. Bây giờ chúng ta đang ở một cái khu xử lý rác thải khá là to ở thành phố thủ đô của Tonga. Và ngay đằng sau kia là những khu rừng nhiệt đới. Ở Tonga thì là một hòn đảo, do vậy mà ở đây có rất nhiều rừng rậm và cây cối màu xanh rất là nhiều. Và như chúng ta có thể nhận thấy rõ ở đây là cái đống rác này ngày càng một to lên và tịnh tiến dần về phía khu rừng kia. Rác cả toàn đất nước được mang về đây rồi đánh đống và cứ để triển mình như này thôi. Mặc dù ở đây họ có một cái trung tâm tái chế nhỏ, tuy nhiên họ cũng chỉ có thể tái chế được những cái loại rác ví dụ như nhựa, plastic, chai như này thôi, còn đâu các loại rác khác thì họ cũng để nguyên như vậy và vẫn đang loay hoay chưa biết cách xử lý như thế nào. Cái núi rác này càng ngày càng một lớn thêm, và khi nói chuyện với những người quản lý ở đây thì họ bảo là điều này có ảnh hưởng trực tiếp đến môi trường và cái nguồn nước ở đây. Do vậy mà nước của những người dân sống xung quanh ở đây cứ một năm cứ phải kiểm tra độ tinh khiết một lần. Còn đây là khu xử lý các loại rác thải như thiết bị điện, kim loại. Và ngay ở đây các người ta phải báo biển cấm là nguy hiểm, nước non đây không thể uống được và rất là ô nhiễm. Như bạn thấy đây thì là cái đống rác này đã nằm đây không biết là từ bao nhiêu lâu rồi, và họ vứt ở đây chứ không có điều kiện để xử lý tiếp theo, tái chế tiếp theo. Đây gồm có rất nhiều các loại thiết bị điện như tủ lạnh, rồi cả xe đạp, lốp ô tô, rất nhiều. Ngay đằng sau những khu xử lý rác thải này là những rặng dừa rất đẹp mắt, và sau đó là nghĩa trang ở Tonga cũng là một cái gì đó rất là đặc biệt, gần như là một thắng cảnh cho khách du lịch tới đây. Các ngôi mộ ở đây được xây khá là to và khang trang, ngoài ra còn được trang điểm bởi rất nhiều hoa, và đặc biệt là họ có những cái tấm ảnh và những cái dòng chữ tưởng nhớ rất là lớn dành cho người quá cố ở bên cạnh mỗi ngôi mộ. Việc xây dựng và trang trí những ngôi mộ cho người cố rất là đẹp đẽ này không chỉ thể hiện cái tình thương của người ở lại dành cho người đã khuất, mà còn có liên quan đến cái truyền thống rất là tốt của người Tonga. Và khi bạn nói chuyện với người dân Tonga ở đây thì bạn sẽ hiểu rõ điều này. Họ rất tôn trọng những người ở những thế hệ trước, những người già. Do vậy mà việc tạo ra một cái nơi nghỉ thật đẹp mắt cho những người quá cố là cái bổn phận và trách nhiệm của những người dân Tonga đối với những cái người đã khuất trong gia đình mình. Tonga gì? Và khi ra khỏi thành phố thì hai bên đường đều trống trơn, chỉ là cây cối rừng rậm bao bọc. Thi thoảng lắm mới có một chiếc xe chạy qua. Và hai bên này cũng là những trang trại của người dân. Họ trồng các loại nông sản như là lạc, sắn, chuối, khoai môn. Và đặc biệt ở đây khung cảnh rất là đẹp, có rất nhiều cái cây dừa, những rặng dừa. Cảnh ở đây rất là đẹp, toàn tiếng chim hót và thiên nhiên. Dừa rất là sai quả, tuy nhiên có cái đáng tiếc là không ai bạt cứ để rụng ra. Rất nhiều dừa ở đây.
Đây là cánh đồng khi họ đã thu hoạch xong tất cả các loại nông sản. Sau đó họ sẽ dùng xăng để đốt tất cả các loại củi rồi các loại rác để làm cho đất thêm màu mỡ. Tonga nhỏ bé, 4 xung quanh đều được bao bọc bởi Thái Bình Dương. Do vậy mà người dân ở đây chỉ cần bước ra cửa thôi là có những bãi biển tuyệt đẹp trước mắt. Những bãi biển trong sạch và xanh mướt, và còn có một cái gì đó rất là nguyên sơ. Nhiều khi cả bãi biển rộng lớn này chỉ dành cho một mình bạn. Và khi lái xe xung quanh hòn đảo lớn nhất ở Tonga này, các bạn có thể dừng lại hầu như ở bất kỳ chỗ nào cũng có thể tìm thấy bãi biển tuyệt vời như thế này. Ngồi bên bãi biển, nghe sóng Thái Bình Dương vỗ, tận hưởng những cơn gió biển rất là trong lành và mát mẻ, cũng là một cái hình thức rất là tuyệt vời để thư giãn. Chúng ta đang ở trong hang, có lẽ đây là cái hang nổi tiếng nhất ở Tonga. Hang này tên là Anaholu. Không ai biết chính xác tuổi của cái hang này là bao nhiêu. Hang này cũng là một cái địa điểm du lịch mà du khách rất thích đến. Bởi điều đặc biệt ở đây là dưới này có một cái bể bơi. Đây là một trong những bể bơi ngầm dưới lòng đất hiếm hoi trên thế giới. Tuy nhiên đấy chưa phải là điều thú vị cuối cùng của cái hang này. Một điều thú vị nữa của cái hang này là mặc dù cái hang này nằm sát bên biển Thái Bình Dương, nhưng mà nước của nó không phải là nước mặn của nước biển mà nước ngọt. Người ta đoán rằng nước này là do nước mưa chứ không phải nước biển. Ngoài ra không ai biết chính xác là cái hang này nó sẽ kết thúc ở đâu, tại vì những bể bơi dưới lòng đất này có những cái đường dẫn sang các hang khác, và đó lại có tiếp các bể bơi khác. Và cứ như vậy không ai biết chính xác là cái điểm cuối cùng, điểm dừng lại của cái hang này sẽ ở chỗ nào. Bây giờ còn một mình trong cái hang này cũng hơi có cảm giác giận một chút. Các bạn có nghe tiếng sóng hoặc tiếng nước nó đập vào đá, nghe bục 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 bục. Ở bên trong là những cái hình dạng đá cũng khá là rùng rợn. Không biết bây giờ lại có con thủy quái nào đó nó từ Thái Bình Dương nó chui vào đây, xong rồi nó làm gì đó chẳng hạn, thì không biết nó chạy thế nào. Càng tiến sâu thì đường càng nhỏ và hai bên là cỏ mọc tùm rừng rú sát bên đường. Dừa đây rất là nhiều và có những cây thấp có thể lấy được quả. Thậm chí ở đây còn có cả xoài mọc ngay bên đường mà các bạn có thể vặt ăn. Xoài xanh vẫn rất là chua, không nhá nổi. Lấy được đồ ăn rồi và bây giờ làm sao để ăn được đồ ăn này mới là cả một vấn đề, không hề đơn giản chút nào hết. Đành bó tay chịu rồi, không thể nào đập được quả dừa này ra để uống. Chắc phải đi tiếp xong rồi đến qua một ngôi làng nào đó nhờ người dân chặt hộ để uống.
Ngon tuyệt vời. Ở Tonga có một di tích lịch sử khá giống với cái cột đá Stonehenge ở Anh. Tuy nhiên khác với cái cột đá Stonehenge của Anh thì người ta biết chắc chắn rằng cái cột đá này được xây dựng vào khoảng năm 1200 trước công nguyên bởi một vị vua của Tonga trước đây. Ban đầu có khá nhiều thắc mắc về cái mục đích của việc xây dựng cái di tích đá này. Tuy nhiên sau nhiều năm tìm tòi khám phá thì người ta phát hiện ra một điều rằng hai cái cột đá dọc này là để đánh dấu cái vị trí của mặt trời mọc trong cái ngày ngắn nhất và cái ngày dài nhất của năm. Một công trình của sự vĩnh cửu được xây dựng để trường tồn. Thời tiết ở Tonga bây giờ rất là nóng và sau khi đi một đoạn thì rất khát nước. Mình sẽ vào một cái quán bên đường, quán nhỏ bên đường để mua một cái gì đó để uống. Và cô chủ ở đây là người Trung Quốc. Ở đây rất nhiều người Trung Quốc nhưng mình không nghĩ là cái làng hẻo lánh xa xôi này, một quán rất là nhỏ như này. Chủ cũng là người Trung Quốc, chứng tỏ họ ở đây rất là đông. Phong cảnh đấy đẹp quá, bây giờ xuống đây làm vài kiểu flycam cho các bạn ngắm cảnh ở đây. Dọc bờ biển là những người đánh cá, những ngư dân. Họ dựng chòi để đến đây làm nghề đánh cá. Có những người đánh cá đơn lẻ thì dùng những cái thuyền nhỏ, còn những cái thuyền lớn là họ dùng đánh cá tập thể.
Và các bạn hãy ngắm cái bờ biển ở bên Thái Bình Dương, rất tuyệt đẹp và sạch sẽ. Ở đây là cái nơi ở cái chòi của những người đánh cá. Và có một cách đánh cá nữa là họ trăng lưới ra bờ biển và cá tự chui vào rồi họ kéo lưới vào bờ là có một mẻ cá. Và đây là những mẻ cá những ngư dân ở đây đánh bắt được từ biển về. Cá này thực ra mình không biết tên là cá gì. Trông thân rất là dài nhưng mà trông có vẻ rất là ngon. Đây là những ngư dân vừa cập bến và với những mẻ cá còn rất là tươi. Có vẻ đây là cái loại cá duy nhất mà họ bắt được. Ngoài ra còn có cả có cả con sò nữa, rất là to ngon. Ngoài ra ở hai bên đường các bạn cũng có thể tìm thấy những cái sạp hàng bán cá vừa bắt từ biển về. Những con cá rất khổng lồ, rất là to. Một con cá ở đây là giá từ 100 đô trở lên. Trông rất là to và cũng khá là ngon và tươi. Dọc bờ biển Thái Bình Dương có một hiện tượng thiên nhiên rất là thú vị. Những dãy đá ở đây là những dãy đá được hình thành từ những hoạt động của núi lửa. Trong quá trình hình thành địa chất, những tảng đá này có những cái lỗ bên trong. Khi sóng biển đập vào những dãy đá này thì nước biển buộc phải chui qua những cái lỗ trong tảng đá đó và tạo nên một cái cảnh quan rất là thú vị. Nước có thể bắn lên tạo thành những cái tia nước có thể kéo dài tới 30 mét. Người dân ở đây kể rằng có những thời điểm mà khi bạn huýt sáo thì tất cả những cái tia nước này sẽ đồng loạt bắn lên. Ngoài ra người ta cũng quan niệm rằng khi bạn đến thăm cái khu này thì một ngày nào đó bạn chắc chắn sẽ quay trở lại Tonga. Thuyền trưởng và nhà thám hiểm người Anh James Cook đã đến Tonga 3 lần. Và chính ông đã đặt tên cho hòn đảo này là hòn đảo của sự thân thiện. Bởi trong những chuyến đi của mình tới Tonga, ông rất ấn tượng bởi cái sự đón tiếp của người dân ở đây dành cho mình. Chúng ta đang ở nơi mà thuyền của thuyền trưởng James Cook đã cập bến trong cái chuyến đi thăm lần thứ 3 của ông tới Tonga vào năm 1777. Trong chuyến thăm thứ 3 này, ông đã ở lại Tonga một vài tháng để quan sát và ghi lại tất cả những cái gì mà ông nhận thấy được về cuộc sống của con người ở đây.